Kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta thường nghe nói miếng trầu là đầu câu chuyện, nhưng hiện nay đối với đấng mày râu thì chén rượu lại là đầu câu chuyện. Không kể lễ, Tết, hội họp mà ngày thường chào nhau cũng giao lưu chén rượu. Dùng rượu trao đổi công việc từ không quan trọng đến việc hệ trọng. Còn những người không uống được rượu lại cảm thấy mất tự tin khi giao tiếp xã hội. Hầu như ai cũng biết uống rượu bia nhiều thì rất hại gan, nhưng khi sử dụng các chất kích thích nói chung và rượu bia nói riêng thì ngay lúc đó cơ thể lại cảm thấy rất sảng khoái và dễ chịu. Như vậy là có lợi hay có hại, và việc sử dụng rượu bia nhiều tốt hay không tốt đến hoạt động của hệ thần kinh? Trước hết thì chúng ta cần có những hiểu biết cơ bản nhất về hoạt động của hệ thần kinh. Ở video đầu tiên của cô giáo Mignon, tiêu đề Giải mã giấc mơ cực dễ hiểu cũng đã nói đến bộ não người có 9 vùng chức năng cơ bản, và toàn bộ hoạt động của não là trên cơ sở của hai quá trình thần kinh cơ bản là hưng phấn và ức chế. Hưng phấn giúp cho hệ thần kinh tăng độ mạnh của phản xạ, từ đó các chức năng bộ phận của cơ thể hoạt động mạnh mẽ hơn. Cơ chế hoạt động của hệ thần kinh được hiểu theo sơ đồ sau. Kích thích từ môi trường tác động lên các cơ quan cảm giác của con người. Các cơ quan cảm giác tiếp nhận thông tin và thông qua các hệ thống các dây thần kinh truyền thông tin đến trung ương thần kinh. Tại trung ương thần kinh diễn ra quá trình xử lý thông tin và ra lệnh, tức là phản xạ của cơ thể với cái kích thích đó. Ví dụ khi tay chúng ta chạm vào vật nóng đấy là kích thích bên ngoài. Sự nóng được hệ thống dây thần kinh truyền đến trung ương thần kinh ra lệnh xử lý, và từ đó cơ thể có phản xạ rụt tay lại. Khi ta uống ngụm rượu đầu tiên, sau 30 giây rượu đã được truyền lên não. Vì trong rượu có chất ethanol, một chất cồn, làm tăng dopamine, khiến não bộ cảm thấy phấn khích và hưng phấn mạnh mẽ. Cùng một lúc, các chức năng, các cơ quan trong cơ thể đều hưng phấn và tăng cường hoạt động, không chức năng nào chịu thua chức năng nào. Và khi ấy, người uống rượu sẽ nói rất nhiều, nói to, hênh hoang, thể hiện bản thân, chân tay khua múa, mắt đỏ ngầu, bao mạch trên da giãn ra khiến một số người mặt đỏ phừng phừng, tim đập nhanh, gan, thận, dạ dày v.v. đều hoạt động cật lực. Tất cả cùng làm việc hỗn loạn khiến cho trung ương thần kinh không xử lý kịp thời, dẫn đến mất ý thức. Con người khi ấy trở nên bê tha lú lẫn, nhiều người còn đi vệ sinh cả vào tủ lạnh đồ ăn, rồi nói năng bừa bãi, hành động mất kiểm soát, vấp ngã cũng không thấy đau, và dù lái xe hay đi bộ thì cũng đều lạng lách đánh võng. Nhưng sau khi các bộ phận chức năng cơ thể làm việc vất vả như vậy thì toàn bộ rơi vào trạng thái ức chế, cơ thể mệt mỏi rã rời, vạ vật, bạ đâu ngủ đó, thậm chí ngủ bờ, ngủ bụi, ngủ đường, ngủ chợ, và khi tỉnh dậy thì không nhớ là mình đã như thế nào trước đó. Nhiều lần như vậy thì não bị tổn thương nặng nề. Quá trình sản xuất glutamate là một chất chuyển hóa làm tăng hoạt động bị giảm dần và suy kiệt, khiến cho suy nghĩ bị chậm chạp dần, xử lý thông tin không còn nhanh nhạy và dễ có những quyết định sai lầm. Các chức năng vận động, ngôn ngữ đều bị ảnh hưởng, nói chậm, tê liệt giác quan, nhầm lẫn, suy giảm nhận thức, suy giảm khả năng giải quyết vấn đề. Người bình thường tỉnh táo khi quan sát những người uống say thì thấy họ không khác gì người điên. Nhưng các bạn có biết là vì sao cùng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật thì pháp luật không truy cứu trách nhiệm đối với những người điên mà lại truy cứu trách nhiệm đối với những kẻ say xỉn và nghiện ngập? Bởi vì kẻ điên thì không điều chỉnh được hành vi ngay từ khi bắt đầu thực hiện hành vi. Nhưng những kẻ say xỉn và nghiện ngập thì trước đó họ hoàn toàn có thể điều chỉnh hành vi của mình để không rơi vào trạng thái say. Trên thực tế, nếu chúng ta chỉ uống một lượng nhỏ, giới hạn trung bình của một người là 25 đến 50 ml trên ngày đối với cồn 40 độ thì không gây hại cho sức khỏe. Nhưng rất ít người khi uống lại giới hạn được dưới 50 ml. Nhiều khi chúng ta đổ lỗi tại ai đó lôi kéo. Anh em có quý mến nhau mới mời nhau ăn uống, nhưng anh em có ghét nhau thì mới ép nhau uống rượu. Nếu một ai đó ép bạn, chứng tỏ họ muốn bạn phải làm theo ý của họ, mà họ không hề tôn trọng ý của bạn. Không ai ép được mình trừ khi mình nhu nhược, dễ bị người khác điều khiển, không làm chủ được bản thân, không biết khéo léo để từ chối, hoặc do mình thích uống mà tự lừa dối bản thân không được quyền từ chối. Người uống rượu bia nhiều không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe, kinh tế mà còn ảnh hưởng rất nhiều đến hạnh phúc gia đình. Trong xã hội hiện nay, gần như không có người phụ nữ ngoan hiền nào lại vui vẻ khi chồng mình thường xuyên rủ người khác đến nhà tụ tập uống rượu hoặc là nhậu nhẹt hàng quán đêm khuya. Sở dĩ họ không phàn nàn là vì họ còn yêu chiều bạn, không muốn làm bạn mất vui. Nhưng bạn cần phải hiểu điều đó và không nên lợi dụng. Phụ nữ mà để cảm giác khó chịu dồn nén tích tụ lâu ngày thì dần dần từ yêu thương sẽ trở thành chán ghét. Thành tích uống rượu của bạn có thể khiến bạn hài lòng và thỏa mãn, nhưng người phụ nữ của gia đình thì họ không coi trọng điều đó.
mà họ không phục người chồng biết kiềm chế trước những cuộc vui vô bổ, biết làm chủ bản thân, biết chăm lo vun vén cho gia đình mình. Vậy nên để bảo vệ sức khỏe, hạnh phúc gia đình, bạn phải biết mình cần làm như thế nào. Cuối cùng, chúc các bạn luôn vui vẻ trong tỉnh táo để tận hưởng cuộc sống trọn vẹn nhất. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hãy nhấn đăng ký kênh nếu các bạn cảm thấy hữu ích. Xin chào.